Welcome to the daily grind in Vietnam's capital Hanoi. Vấn đề chống tai nạn và ùn tắc giao thông là vấn đề chung của toàn xã hội. You travel the streets here at your own peril. It's a problem that has motivated some Hanoi citizens to take matters into their own hands. Công việc của mình sẽ giúp ích cho cái tai nạn giao thông nó sẽ ít đi, mọi người sẽ vui tươi hơn. These are people who want to make a difference to life in their city. Những đợt tình nguyện của mình như là làm phân luồng giao thông chẳng hạn. With even college kids joining forces for the cause. Em hy vọng rằng một chút công sức nhỏ bé của chúng em thôi cũng sẽ giúp cho đường giao thông ở Hà Nội được cải thiện một phần nào. Their bold plan is to quite literally tackle the problem head on. Anh ơi, bạn quay đầu ngay trên này anh ơi. Pitting flesh against steel. Mình có cái công việc này có được không, liệu hay nó có bị hơi quá không? Bởi vì anh thấy The street battle begins for the jam busters of Hanoi. The 21st century Vietnam is shaking off the shadow of its war-torn past. Today, Hanoi is helping to drive the country's burgeoning economy. It's become a popular destination for tourists who come here to experience the culture and history, and something they didn't bargain for, high drama on its streets. While foreign visitors can leave this mayhem behind, the locals have to live with it every day. Traffic snarls have become part of big city Hanoi life, with nearly one motorbike for each of its 6 million inhabitants, not to mention the hundreds of thousands of other vehicles that pour onto its streets. Đối diện với một con đường đang tắc thì điều đầu tiên ai cũng muốn là sẽ vượt qua nó, nhưng nhìn ra trước mắt mình thấy đông nghẹt người thì biết là cái sự vượt qua đấy là điều rất khó khăn. Vậy thì bao giờ mình sẽ qua được đáng tắc đó? Đến những con đường mà không biết là cái trước mắt của mình sẽ ra sao, bao nhiêu lâu nữa mình mới có thể thoát khỏi con đường này. Đó là cái điều mà là một người tham gia giao thông thì tôi rất mong muốn. Đó là trên cầu Thăng Long đang có xe rửa đường hoạt động. But there are some motorists who want to be part of the solution. The Voice of Vietnam is the country's biggest radio station. Tu Yen is a producer here. He also presents Hanoi's second most popular radio show. Bà Ngọc và Trung Tuyến xin kính chào quý vị thính giả. Quý vị và các bạn thân mến, theo dõi giờ cao điểm trên kênh VOV Giao thông FM 91 MHz của Đài Tiếng nói Việt Nam. Quý vị sẽ có những thông tin cập nhật về tình hình giao thông trên địa bàn thủ đô Hà Nội. Bạn đang quan tâm tới một khu vực cũng khá là nhạy cảm, đó là cầu Định Công có bị tắc không? Các bạn có thể nhanh chóng gọi về số máy điện thoại đường dây nóng của chương trình 0437 91 91 91 để hợp tác với chúng tôi, giúp giải đáp những thắc mắc của các bạn thính giả đang di chuyển tại khu vực cầu Định Công. Rồi, đoạn số nhà. Đây là đội ngũ trực xử lý thông tin. Đây là một cái nguồn thông tin chính của giờ cao điểm trên kênh VOV Giao thông. Cái quy trình là các bạn ở trực sẽ nghe điện thoại và đón nhận những câu hỏi của thính giả cũng như là thông tin từ thính giả và chuyển qua một máy biên tập. Thì anh Phạm Hải qua anh Hải anh biên tập thì chuyển vào thì các MC mới được cho lên sóng. VOV Giao thông đang ở một cái giai đoạn phát triển nóng và tương đối được nhiều tầng lớp nhân dân người nghe biết đến và hưởng ứng. Hanoi motorists increasingly rely on the traffic channel to get where they are going as briskly as possible. A far cry from the old days
when these streets were free of gridlock. In simpler times, this was a city of wide open spaces and a far gentler flow of conveyances. Then, the economic boom of the 90s kicked in. Suddenly, the streets of Hanoi became a commuter's nightmare. A problem aggravated by a liberal interpretation of road rules. And as more people from rural Vietnam reach for a slice of the economic pie, it may get even worse. Lượng giao thông thì càng ngày càng có nhu cầu phát triển tăng. Trong khi đó thì những cái cơ sở hạ tầng thì lại vẫn dậm chân tại chỗ. Chính vì những cái chiều đối nghịch như thế, thành ra là các phương tiện Hà Nội mới càng ngày càng ách tắc. Zung may be a graphic designer by profession, but it's his obsession with Hanoi's traffic woes that drives him. Mình tham gia thiết kế vào mảng giao thông được khoảng độ gần 10 năm nay. Tại sao mình lại thích tham gia cái mảng này thì thực ra là bởi vì cái giao thông Việt Nam hiện nay chúng ta đang thấy là nó cũng tương đối phức tạp. Mọi thứ còn như đang mới bắt đầu, thành ra là tôi cũng muốn đóng góp một phần nhỏ của tôi để cho mọi thứ xem nó được ổn định hơn. He's determined to discover workable solutions he can pitch to the authorities. Trong thời gian tới thì mình sẽ thử nghiệm một số các tuyến phố Chùa Bộc ở trước cửa ngân hàng, nhất là những cái lúc mà tan tầm, có nghĩa là những cái giờ cao điểm thì khu vực này rất tắc. Hanoi's road junctions are danger zones, where basic traffic rules are often ignored. Vehicles cut across junctions, weaving in and out of traffic. U-turns executed anywhere, anytime. And the concept of one-way traffic is open to personal interpretation. Chia sẻ thông tin với chúng ta. Còn theo phóng viên Nguyễn Yên thì đường Giảng Võ Láng Hạ mật độ các loại phương tiện là khá cao. At Voice of Vietnam's traffic channel, two of Hanoi's jam busters are joining forces to tackle the traffic problem. Điểm nút giao thông Chùa Bộc, ngã ba Chùa Bộc, giao cát Học viện Ngân hàng. Hưng ơi, Hưng có thể chỉ cho anh cái điểm đấy ở khu vực nào ạ? Các anh em biên tập viên ở đây khi mà dẫn chương trình thì thường xuyên quan sát ở hệ thống camera ấy, thì cái khu vực đấy nó do cái lượng phương tiện nó rất đông rồi. Nhưng nó là cái tuyến huyết mạch để nhất là buổi chiều từ trung tâm thành phố đi ra khu vực phía Nam. Self-styled traffic planner Zung will need the station's CCTV network to monitor his traffic control experiment. Đường xuống hầm. Thế thì bọn em đang dự tính làm như thế nào? Chắc là bởi vì đây là cái dự án mình thí điểm thôi mà, thì bọn em định lấy các bạn sinh viên tình nguyện làm giải phân cách luôn, thì để cho cái chỗ đấy Thay cái rào sắt này bằng con người. Dạ vâng, đây khu vực này thì các cái dòng xe sẽ đi qua đây. Nhưng tuy nhiên chắc họ phải đi thẳng, bởi vì ở đây coi như là ngã tư, đúng không ạ? Sau thí điểm này thì chúng ta biết là tốt hay không. Em cảm ơn anh Tiến, hôm nay là thấy được nhiều cái em thấy cũng hay. Dạ vâng, cảm ơn anh rất nhiều. Zung's experiment will take him and a posse of student volunteers onto the streets of Hanoi. Anh ơi, đoạn quay đầu ngay thế này anh ơi. Đoạn quay đầu ngay thế này anh ơi. But are the jam busters' good intentions enough to tame the wayward Hanoi motorist? Another day begins in Vietnam's capital city, Hanoi. This is the calm before the storm of traffic that fills its streets every day. The kind of traffic that makes wails of urgency quite futile. For Hanoi's emergency services, gridlock can be more than just an inconvenience. Em à? Ngõ 68 nào rồi em? Bệnh nhân đi rồi à? Rồi, anh cảm ơn nhá.
Cái là bệnh nhân là đi rồi anh ạ. Do mình đến là đường đông này, là bệnh nhân đã đi bằng phương tiện khác rồi. As a Voice of Vietnam radio producer, Tu Yen's life revolves around the Hanoi gridlock. Vì thế cho nên là luôn xác định mọi thứ khó khăn thì nó cũng không thể ảnh hưởng đến công việc được, tại vì nó sẽ không thể tác động tới thông tin mà mình truyền tải đến thính giả được. Cái sự bực mình đó thì có thể đôi lúc nó cũng xảy ra, nhưng mà nếu mà trên đường đi làm thì mình sẽ cố gắng không để nó ảnh hưởng đến cái, đặc biệt đến cái sắc thái thông tin mà mình tiếp nhận cũng như là mình sẽ chuyển đến với thính giả. It's hard to get away from your job when you're often stuck in it. Luôn luôn có tình trạng ùn tắc cục bộ. Alo, kênh VOV Giao thông xin nghe ạ. Anh đang ở chỗ đường vòng xoay đảo giao thông Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi. Thì anh sẽ lên sóng luôn bây giờ. Ra một mức giá cụ thể cho Classic. Vâng, tôi là Phan Duy Linh, phóng viên của VOV Giao thông. Hiện nay tôi đang có mặt tại đảo giao thông Khuất Duy Tiến giao cắt với đường Nguyễn Trãi. Và lực lượng cảnh sát giao thông cũng... Hanoi's motorists increasingly rely on regular traffic reports to beat the jams. But given how widespread the problem is, it's not just professionals who are trying to make a dent. Over at Hanoi's Foreign Trade University, student volunteers, all members of Hanoi's Communist Youth Union, are also trying to solve the city's traffic problems. 21-year-old undergrad Ha An is one of the group's most dedicated volunteers. Đây là tờ rơi về đây các bạn có nhìn thấy tờ rơi của mình là về phòng chống nạn tắc đường, như là đây mặt mày như kiểu đi. The group is recruiting new members for a traffic jam prevention project, a cause Ha An is passionate about. Giao thông đó cũng ảnh hưởng nhiều đến bọn em như khi đi học rồi khi tham gia các hoạt động tình nguyện khác. Em nghĩ là điều này đã ảnh hưởng đến khá nhiều đến cách nhìn của người nước ngoài đối với Việt Nam, làm cho hình ảnh của Hà Nội xấu đi. Và em muốn thay đổi điều đó để cho Hà Nội của em khi được giới thiệu ra đến những vị khách nước ngoài thì họ sẽ không phải ấn tượng bởi điều đầu tiên đó là giao thông của Hà Nội quá tệ. It's a cause that requires volunteers to willingly put their lives at risk by forming a human barrier against the errant Hanoi motorist. Làm cái dự án có nghĩa là coi như cái đoạn đường này bịt kín lại, để cho cái luồng giao thông họ đi vào hướng khác. Có nghĩa là khoảng 200-300 mét lên trên hoặc xuống dưới, là lúc đấy mới được quay đầu. Đấy, ta sẽ... With hardly any resources, these student volunteers are exactly what traffic planner Zung needs to test his ideas. Thực ra thì em thấy cái khoảng này nó khá là ngắn ấy, nên là mình bố trí không cần nhiều người lắm. Thì khoảng tầm 6 bạn, em nghĩ là 6-7 bạn là vừa rồi. 6-7 bạn trong khoảng cách 20 mét. Hay là nếu không mình có thể co lại. Không dùng dây thì mình không được phép em ạ. Mình đây là mình thử nghiệm, bởi vì dùng dây đôi khi nó gây cái mất an toàn cho người đi đường, nhỡ mà họ không để ý tới, bởi vì mình cũng không kiểm soát nổi cái việc đấy. Danh sách của em vừa đăng ký. Đây là cuộc thử nghiệm, thành ra là tất cả không thể nào mà làm chặn cái nút giao thông ngã ba này bằng các cái đoạn chặn cứng, ví dụ như là bằng các cái thanh sắt cứng, bởi vì như thế nó vừa tốn kém mà nó lại không tạm thời nó chưa hiệu quả. Thì tôi muốn sử dụng bằng các bạn sinh viên ở các trường đại học. Đấy, sau đấy chúng tôi sẽ hình dung xem là nó sẽ tốt hay không là sau cái... Today, Zung will take his traffic alleviation experiment from the drawing board to the streets. Đây này, ví dụ như là đoạn đường ở đây này đang là trường ngân hàng, chúng ta đang đứng ở đây này. Còn đây là đường chỗ đoạn chùa Bộc, thì có khi là chặn thử con phố này xem tình hình giao thông nó sẽ như nào. They've picked one of Hanoi's more notorious junctions. Here, road users make turns indiscriminately,
with dangerous U-turns executed anywhere one pleases. Dung will place a row of volunteers dead center of the intersection, hoping this will force motorists to stay in line. The flesh and blood barrier takes shape, and the obvious dangers of this experiment become even more apparent. Điều khó khăn nhất đối với em thì có lẽ là việc phải đứng ra giữa đường để tức là trong những lúc hoạt động. Anh ơi, đừng quay đầu ngay trên này anh ơi. Thì có rất nhiều nguy hiểm bởi vì phương tiện lưu thông ở Việt Nam đông mà thực sự là họ cũng không có ý thức của họ chưa tốt lắm. Những bạn nào mà đã tham gia được với em thì em nghĩ là các bạn ấy thực sự là rất dũng cảm. Brave indeed, considering the statistics. Traffic accidents are a leading cause of death in Hanoi. Cô cứ thẳng lên trên mắt một ít thời gian thôi. But old habits die hard amongst Hanoi motorists, who've simply grown accustomed to doing things their way. Cái chính là cái ý thức của người dân không tốt. Họ cứ vượt qua rào cản mặc dù các bạn sinh viên. Nhưng nếu mà ví dụ ai cũng các bạn đây thì không thể nào xuể được hết. Họ cũng chỉ làm ở mọi sức có thể thôi. Anh ơi, rồi coi như cố thêm đấy. It soon becomes clear Dung and his young volunteers are risking life and limb in vain. The traffic simply overwhelms them. Zung's jam-busting experiment, it appears, is busted. Đừng như thế. Em thấy mình có cái công việc này có được không, liệu hay nó không bị vì anh thấy nhiều người họ vẫn đi qua thì chứng tỏ là chắc là mình cũng tương đối hay là ít người. Chắc là tại mình ít người thôi anh ạ. Tức là mình phải có một số ví dụ như là dây hoặc gì đấy để chăng ngang người như này thì người ta sẽ không lấn qua nữa. It's Hanoi traffic 1, Jambusters 0. But it's not over yet. Bởi hôm nay là lần đầu tiên nên bọn em có đôi chút nhân nhượng. Nếu thử nghiệm lần sau và có sự chuẩn bị tốt hơn về cả dụng cụ lẫn lực lượng thì em nghĩ là thử nghiệm sẽ thành công hơn ạ. For Vietnam's capital, Hanoi, to continue developing, the infrastructure also needs to keep pace. But the answer to the city's notorious traffic conditions isn't merely more roads or a larger police presence. When dealing with the free-for-all attitude of the Hanoian motorist, the police often find themselves ineffective. Chỉ cần 2 đến 3 người thôi, chứ không cần nhiều, càng nhiều có khi cũng không làm được. Quan trọng là ý thức của người dân thôi, chứ không phải là quan trọng là bọn tôi nhiều hay ít. But help may be at hand for Hanoi's policemen. Traffic planning enthusiast Dung is taking another crack at his traffic control experiment with a new and improved game plan. Như các bạn đã biết là những tuần vừa rồi chúng tôi làm không được tốt lắm, đội ngũ con người cũng chưa được nhiều, với cả đạo cụ chưa được tốt lắm. Thành ra là tôi muốn lần này chúng tôi nghĩ sẽ làm tốt hơn. The Jambusters prepare for their second attempt. Đứng đầu tiên em ơi đứng đầu tiên. This time they've come better equipped and with more manpower. But will the student volunteers have the nerve to stand their ground against this? Em ơi, buổi hôm nay chắc là rất đông, thành ra em phải để ý các bạn đứng cho cẩn thận vào nhé. Em phải nhắc nhở các bạn luôn, chứ đông thế này cũng nguy hiểm đó. As the experiment unfolds on the busy Chua Bok Street junction, Tu Yen monitors their progress at the Voice of Vietnam radio station. Dũng à, anh Tuyến ở VV Giao thông đây. Anh đang quan sát màn hình cái chỗ ngã ba, chỗ mà bọn em làm thử cái sáng kiến để phân luồng. Tình hình như nào anh? Anh xem rồi, so với trước thì đúng là anh thấy cũng có hiệu quả đấy mà. Dạ vâng, bọn em đang dàn chúng em làm tương đối hôm nay buổi hôm nay hơi tốt anh ạ. Rồi, chúc thành công.
The experiment is going well. At Ground Zero, the 25 student volunteers are still intact, as is their human barrier. Thực ra thử nghiệm hôm nay tôi thấy rất là thành công. Qua thử nghiệm này thì em mong muốn là mọi người có thể ý thức hơn trong việc sang đường. Không phải chỗ nào cũng sang được mà nên để ý là chỗ nào người ta cho phép sang thì em sang và chỗ nào cho quay đầu thì em quay đầu. Tôi nghĩ toàn thành phố nếu mà được áp dụng cái hình thức này, tôi nghĩ mọi con đường sẽ thông thoáng hơn và cảnh tượng ùn tắc nó sẽ bị giảm đi. This experiment has caught the attention of Hanoi's authorities, and they've given Zung the official okay to carry out even more. Anh rất cảm ơn bọn em rất dũng cảm khi đứng ở trên đường. Hy vọng thời gian tới có một dự án tiếp theo anh em mình chúng ta sẽ kết hợp tiếp nhé. Cảm ơn bọn em nhé. Chào em. But any traffic alleviation scheme can only be successful if Hanoi's motorists get fully on board. But that won't happen overnight. Còn công tác về mặt nâng cao chất lượng của thông tin, làm cho những cái chương trình nó trở nên phong phú hơn, phải đi sâu vào từng những cái vấn đề chi tiết của tình hình giao thông. Quý vị và các bạn hãy yên tâm với lượng. Tôi mong muốn giao thông ở Hà Nội ngày một hiện đại hơn. Vì vậy thì cuộc sống của người dân dần sẽ tốt hơn. Nào, chú Ngoan cho bên nào đi trước nào. Rồi. Even as they try to sort out Hanoi's present-day traffic problems, some jam busters are already looking to the future. Dạy các em từ nhỏ là một cách tốt nhất để cho tương lai mình có thể tốt hơn. Em hy vọng rằng một chút công sức nhỏ bé của chúng em thôi cũng sẽ giúp cho giao thông ở Hà Nội được cải thiện một phần nào.